So welcome. I suspect that most people are new to cryptocurrency, are new to trading in general. So I want to show you guys what Bitcoin really is. To really understand how to trade it, you have to really understand everything that Bitcoin is. Ok, để bắt đầu vào cái buổi nói chuyện hôm nay, chúng ta cần phải hiểu Bitcoin là cái gì. Để mình thuần thục về kỹ năng trading thì chúng ta phải có kiến thức nền tảng và biết Bitcoin là cái giống gì, là cái gì. That's because Bitcoin is two things. Bitcoin is a financial market, but Bitcoin is also a technology that's being adopted. So this is the first time in history we have a combination of those two things. Chúng ta nói luôn là Bitcoin là cái gì? Bitcoin có định nghĩa bằng hai cách. Thứ nhất là Bitcoin là một dạng tài chính kỹ thuật số, và thứ hai là Bitcoin là một dạng công nghệ. So when we look at Bitcoin as the financial market, we want to understand one thing, and that is that Bitcoin, like all financial markets, is going to abide by cycles. And those cycles are this cycle that we see here on the screen. Chúng ta khi nói về Bitcoin, ta nói về những cái chu kỳ, và cái chu kỳ nó là cái gì? Là những cái gì giống như trong cái hình ta nhìn thấy đây. So since Bitcoin has a dollar price attached to it, when it performs in the financial market, this is the structure that it creates, the same structure as the emotional structure that is in all markets. Và khi mà bởi vì Bitcoin là một dạng tài sản, chính vì vậy khi mà nó di chuyển ở trong cái thị trường thì nó cũng di chuyển theo cái chu kỳ này, và những cái biến động này của nó cũng giống y như là những cái thị trường tài chính khác. Now, this chart was not made for Bitcoin. This is the Wall Street cheat sheet. But this is the structure. Kind of think of this as the tide that is running in all markets. Cái hình này nè, nó không phải là cái hình của Bitcoin ha, cái hình này là cái hình mà kiến thức cơ bản của ngành tài chính mà họ dạy trong Wall Street. Chúng ta tưởng tượng cái biểu đồ này nó giống như là những cơn sóng ở trong ngành tài chính về việc biến động giá cả lên và xuống. Now, I want to show you something here that this broker here will tell you right here on the front page that 67% of people using this broker are losing money. 67%. Thế thì ở đây nó một cái người họ nói luôn là cái người broker này, đây một người cho thông tin. Cái broker là một người mà họ trade và họ cho thông tin, thì nói luôn là 67% những người làm theo cái người broker này sẽ bị mất tiền. Now, this is a statistic that the majority lose. If you search trading and investing, this is an environment where the majority are actually losing statistically. Chính vì vậy mà nói rõ luôn là nói về khía cạnh là thống kê đó, thì đây là một cái ngành kinh doanh, một cái ngành tài chính, một cái ngành trading là cái ngành mà nó có khả năng tỷ lệ thua nó sẽ rất là cao, tỷ lệ rủi ro khá là cao khi chúng ta thống kê về cái con số đó. And so what I discovered over the years is that the reason that the majority of people are losing in trading and investing is because they're making decisions based upon an emotional impulse reaction to the market. And when the collective majority does that, it creates this emotional structure that we see here on the screen. Và lý do tại sao mà hầu hết những cái người mà họ tham gia vào ngành giao dịch này họ bị mất tiền và họ thua là bởi vì sao? Bởi vì hầu hết họ đưa ra cái quyết định dựa trên cái cảm xúc của họ. Cái cảm xúc của họ có lên và có xuống, và chính vì vậy khi mà có lượng đông một số người họ tạo ra cảm xúc như vậy thì nó tạo ra một cái cơn sóng của tài chính khi giá đồng tiền, khi giá một cái tài sản nó lên và xuống giá trị. And Bitcoin is no different. Bitcoin creates those same emotional cycles in the market every 4 years. Và Bitcoin cũng vậy anh chị, Bitcoin nó cũng giống như ngành tài chính khác, nó tạo ra một cái cơn sóng, một cái chu kỳ về những cái cảm xúc giống như vậy. Cứ mỗi 4 năm cái chu kỳ sẽ lặp lại. This is Bitcoin here in 2017. We see in 2013 we made the same structure, and also back here in 2011 we made the same structure. Ở đây thấy rõ luôn là cái chu kỳ của Bitcoin 2017 nó tương tự với cái chu kỳ 2013, và bây giờ ta đến chu kỳ 2021. So Bitcoin from a financial market perspective is creating these emotional cycles every 4 years as it goes through new price discovery.
Và khi mà nói về Bitcoin đó thì đứng về góc nhìn của những người giao dịch, những người trading á, thì cứ mỗi cái chu kỳ 4 năm như vậy đó, nó sẽ tạo ra một cái đợt chu kỳ, và cái chu kỳ đó sẽ lặp đi lặp lại cứ mỗi 4 năm như vậy. But we can't forget what Bitcoin is, what it is doing, the technology that is running this. Like Bitcoin is a technology that is disrupting and becoming adopted throughout the world. Nhưng mà chúng ta đừng có quên ha, Bitcoin là cái gì? Bitcoin là một cái kỹ thuật, một cái nền tảng về công nghệ, mà cái nền tảng công nghệ này nó đã tạo ra một sức đột phá rất lớn trên thị trường, và hiện nay nó là một công nghệ mà rất nhiều tổ chức và thậm chí chính phủ họ đang nghiên cứu và họ đang chấp nhận và họ đang chuẩn bị ứng dụng. So when we look at the technologies on this chart, this is a chart that shows the adoption of technologies in the United States over time. So every single one of these lines represents a technology that did not exist, but now is very common. Và tất cả những cái đường này nó cũng thể hiện cái gì? Nó cũng thể hiện về những cái công nghệ, về những cái công nghệ mà nó sẽ đã từng xuất hiện, đã từng thấy và bây giờ còn không còn thấy nữa. Những cái đường này thể hiện những cái công nghệ đó, sự phát triển các công nghệ đó. So Bitcoin, just like any other one of these lines on this graph, is a technology that is becoming adopted. It is a network that is growing. So we can look at Bitcoin in two ways. We can look at it in the financial market perspective, like this and like this, or we can look at it in the logarithmic graph, and we see it as the adoption of a technology over time, the S curve of a technology. Thế thì chúng ta sẽ nhìn nhận Bitcoin, chúng ta nhìn nhận vào khía cạnh nào? Có hai khía cạnh để chúng ta nhìn nhận ha. Khía cạnh thứ nhất nó là ngành tài chính, và ngành tài chính thì nó cũng sẽ lên và cũng sẽ xuống, và cũng có những cơn đợt, những cơn sóng về cảm xúc giống như là tất cả những sản phẩm tài chính khác. Hoặc chúng ta có thể nhìn nó như là sự phát triển của một cái ngành công nghệ mà trong tương lai cái tiềm năng của nó là khổng lồ. So this is the first time in history that we've had the combination of finance and technology like that in one limited supply asset class. Và nói luôn là trong lịch sử thế giới á, thì đây là một những lần đầu tiên mà có một cái sự kết hợp rất là rõ ràng giữa một thứ mà vừa là tài sản tài chính mà nó cũng vừa là một công nghệ luôn. Hai cái kết hợp là một trong những cái khối tài sản rất giới hạn. Bitcoin là một khối tài sản giới hạn, nó không vô hạn ha. So understanding that, to really understand how to trade Bitcoin, you have to realize that Bitcoin is a technology that is growing over time, that is a network that is becoming adopted and disrupting global finance. So at some point, Bitcoin should continue to grow in awareness and usage, which would lead to a higher price over time. Chính vì vậy thì rõ ràng luôn mình thấy luôn công nghệ, nói về Bitcoin là một cái công nghệ mà đang có một sự tiến triển, ứng dụng, áp dụng và chuẩn bị để có thể gọi là phổ biến và đại trà trong tương lai gần thôi. Thì rõ ràng luôn cái điều đó nó sẽ khiến cho cái công nghệ này dần dần sẽ trở nên phổ biến, và họ phổ biến đến mức độ mà họ sử dụng ở mọi lúc mọi nơi, ứng dụng ở mọi việc, và chính vì vậy mà cái giá trị của nó lại càng lúc càng tăng cao. So there's two ways to approach Bitcoin. As an investor and as a day trader, or as a trader of the market. When you are investing or trading in the market, I think it's very important to remember what's going on like behind the scenes, like to remember what Bitcoin really is. That it is a technology that is being adopted. So it's creating this S curve towards mass adoption. Và chính vì vậy mà khi mà chúng ta nhìn nhận Bitcoin và tham gia Bitcoin thì chúng ta sẽ tham gia vào hai mảng khác nhau. Mảng thứ nhất là chúng ta sẽ tham gia với khía cạnh là một người đầu tư. Thứ hai là chúng ta sẽ tham gia với khía cạnh là những người giao dịch hàng ngày, người ta là day trader đó. Thì tùy vào cái khía cạnh mà chúng ta tham gia như thế nào thì chúng ta cũng phải nhìn nhận rằng Bitcoin là một dạng tài sản có một cái mức độ ứng dụng khá lớn. But Bitcoin is also that financial market, right? So since it is growing, just kind of look at it like this: as Bitcoin grows in awareness and adoption, the price continues to grow and goes through a lot of volatility. So that creates the market conditions that we trade in from the trading perspective.
Và chính bởi vì đây là cái tài sản, nó sẽ tăng trưởng dựa trên cái sự hiểu biết của cộng đồng và cũng như cái sự chấp thuận của cộng đồng, thành thử ra nó cũng tạo ra những cái cơn sóng, những cái biểu đồ về cái việc tăng trưởng, những cái biến động về giá cả, và chính những cái biến động này chính là cái mà những người họ giao dịch hàng ngày họ kiếm lợi từ nó. So since Bitcoin is growing over time and becoming adopted over time, it creates very volatile market conditions. So you want to remember, as an investor, Bitcoin should continue to become adopted over time. It should be, I really look at Bitcoin as it's either going to continue to go up or fail. There's really no stagnant point. So if it's going to become adopted, the price should continue to go up. But that creates some very volatile market conditions for us to trade with different strategies. Và bởi vì Bitcoin là một cái đồng tiền kỹ thuật số, nó mang tính chất là nền tảng về kỹ thuật, nó cũng tạo ra một cái ứng dụng, và nó cũng tạo ra rất là nhiều cái sự khác biệt về cái biến động giá cả, và thậm chí những cái biến động này nó có thể gọi là sự bay hơi khá là dễ dàng. Chính vì điều đó thì chúng ta hiểu luôn rằng là đối với tôi thì góc nhìn của tôi, một trader đó, Bitcoin chỉ đi hai hướng thôi. Một là nó sẽ tiếp tục được ứng dụng, tiếp tục được sử dụng, tiếp tục được chấp nhận và giá của nó sẽ tăng. Hai là nó sẽ bị đào thải và biến mất khỏi thị trường, nó sẽ không có cái gì nằm chính giữa hết. So when we're trading Bitcoin and we're looking for opportunity in the market, we are trying to harness that volatility. We are trying to gain a percentage in between the highs and the lows of the market. Và chính vì cái sự biến động thị trường đó mới là cái chỗ mà chúng ta kiếm lợi. Chúng ta đi vào đây để chúng ta nhận được những cái sự khác biệt về giá cả, từ khi chúng ta sẽ mua thấp và chúng ta sẽ bán cao trong những cái đợt biến động đó. But when you're investing in Bitcoin, a lot of the time you are just holding on to Bitcoin for the future, and you're not paying attention to what's happening on these smaller time frame charts. Nhưng mà khi chúng ta gọi là đầu tư về Bitcoin đó, thì đầu tư nghĩa là ta quăng cục tiền mua Bitcoin xong để đó, xong quên nó đi, lâu lâu để ý xem giá như thế nào thôi, không có quan tâm vào những cái biến động nhỏ của nó như vậy trong thị trường. Now, understanding that Bitcoin is a technology growing, where Bitcoin is right now is most likely. Go ahead. Ok, khi chúng ta nói về Bitcoin là một cái nền tảng kỹ thuật, thì chúng ta phải hiểu biết rằng là Bitcoin hiện nay đang ở đâu và Bitcoin sẽ đi về đâu trong tương lai. Bitcoin is most likely in one of these areas here of parabolic growth, where we could see the price of Bitcoin go very high in the next couple months, but then do the other side of the market. Bitcoin có thể, đây là cái sự phát triển của Bitcoin này, chúng ta hãy thấy luôn là giá của nó sẽ trong vài tháng tới có khả năng nó sẽ tăng khá cao hơn nữa, nhưng sau đó nó sẽ đi ngang và thậm chí sẽ đi xuống. Đó là cái chu kỳ của nó. So to understand how to trade the market instead of just invest in it, you have to understand the emotional state that the market is in, because that's going to define your conditions that the market will be in, Để mà chúng ta giao dịch được, chúng ta phải hiểu những cái biến động về tâm lý, biến động về cảm xúc trong cái tư duy của mọi người trong thị trường, để nó tạo ra những cái điều kiện thuận lợi để chúng ta có thể tham gia vào cái cuộc giao dịch. I believe where we are at right now in the Bitcoin cycle is right about here in the hope phase, where the next few months towards January could lead us to a peak of euphoria. Hiện nay cái chu kỳ chúng ta có thể nói là bắt đầu ở cái giai đoạn đầu tiên là hope, tức là cái chữ đầu tiên đó các anh chị, đó là cái hy vọng. Hy vọng tức là nó sẽ tăng lên bắt đầu cách từ từ. So to understand what kind of conditions we might be looking at, it's very important to understand where we're at in the cycle, because when we're in hope here, the market should remain very strong and have limited pullbacks or small pullbacks. Khi chúng ta hiểu rằng chúng ta đang ở trong cái giai đoạn hy vọng, đó là cái giai đoạn mà giá của thị trường nó sẽ biến động theo chiều hướng tích cực, nó sẽ đi ngang hoặc đi lên thôi, ít khi nào nó bị hạ xuống lắm.
But we want to win in this market or in any market, honestly. To win, you have to understand that the majority are losing. And to understand how they are losing is to understand the emotional state of the market and to not let yourself make these mistakes. Ok, để mà hiểu được giao dịch thị trường, chúng ta phải hiểu được những cái cung bậc cảm xúc của thị trường, những cái cung bậc cảm xúc của những người giao dịch trong thị trường. Và đặc biệt quan trọng, ta phải nhớ điều này là hầu hết những người giao dịch thì họ sẽ đều mất tiền. Thành ra chúng ta phải hiểu về cung bậc này để chúng ta làm cách nào đó chúng ta không đi vào những cái vết xe đổ đó, không bước vào những cái sai lầm đó. Sometimes the biggest part of being a trader and being accurate is to understand where what not to do. Like the majority of people are going to be having these type of emotions. They're going to want to buy more. They're going to want to give into the greed. You want to be able to recognize that and be selling into the greed and not giving into the greed. Thế thì chúng ta phải hiểu bởi vì bản thân chúng ta, tất cả những người giao dịch họ cũng sẽ qua những cái giai đoạn là sợ hãi, hy vọng, mong muốn, tích cực, muốn mua thêm, tin tưởng và bùng nổ rồi tham lam. Thế thì chúng ta phải hiểu những cái giai đoạn đó nó sẽ như thế nào để mà chúng ta sẽ biết rằng mình có thể đến một giai đoạn mình bán cho những người tham lam, nhưng mình đừng trở thành những người tham lam. Because like every other time and like in every other market, after a peak of euphoria, the market finds the lows of anger and depression again about a year later in Bitcoin. Tôi biết rằng trong tất cả mọi cái thị trường giao dịch về tài chính đó, thì cái đỉnh điểm của nó thì nó gọi là đỉnh điểm của sự hạnh phúc. Khi lên cái đỉnh điểm của sự hạnh phúc rồi thì nó cũng sẽ xuống lại, và khi nó xuống lại rồi thì nó sẽ kéo theo một chuỗi những cảm xúc tiêu cực đi theo. Chúng ta phải biết là đó là lúc mà chúng ta cần phải bán đi. Peaks of euphoria, lows of anger and depression. Đỉnh là gì? Đỉnh tức là vui sướng, hạnh phúc, tuyệt vời. Còn đáy là gì? Đáy là lúc mà chúng ta mất niềm tin và cảm thấy rất là chán nản. The market will continue to do the same cycle over and over again. So we have to be prepared for that and understand how to trade it and how to react to it. Và thị trường sẽ tiếp tục làm những cái chu kỳ này liên tục làm đi làm lại rất nhiều lần, và chúng ta phải biết chu kỳ nó xuất phát khi nào và kết thúc khi nào để chúng ta tham gia và rút ra đúng thời điểm. So when we're looking for the market in this phase of the market right now, we're looking for the market to show signs of continuation and build support to continue higher. Chúng ta khi mà ta nhìn vào thị trường, ta nhìn vào những cái điểm này, những cái điểm ta biết rằng là thị trường sẽ tạo ra những cái mức sàn ở chỗ nào để chúng ta có thể tiếp tục mình có một cái niềm tin rằng nó sẽ đi lên và ta sẽ tiếp tục giữ hoặc là mua thêm. I think the biggest thing to remember in trading, especially with Bitcoin, is that this bigger cycle is playing out. But as this bigger cycle plays out, there is waves within waves and little mini cycles of fear and greed. Chúng ta biết luôn, khi mình ta nhìn vào bức tranh tổng thể cái chu kỳ phát triển của đồng Bitcoin, thấy luôn là những cái chu kỳ lớn sẽ xảy ra sau 4 năm. Nhưng mà cứ trong những cái chu kỳ này nó sẽ có hàng hà vô số những cái chu kỳ nhỏ, những cái cung bậc cảm xúc nhỏ hơn nó xảy ra trong những khoảng thời gian ngắn hơn, mỗi ngày thậm chí ngắn hơn nữa. It really helps to kind of remember that this cycle of emotion is running through every time frame. Like Bitcoin is making these cycles on the large weekly time frame, let's say, over a 4-year period. But you can see the same emotion of this cycle play through smaller waves, like this wave here, or even smaller waves within there, like even just these little waves in here, pushing fear and greed always. Chúng ta thấy luôn là
những cái chu Bitcoin nó có những cái chu kỳ lớn của nó, và trong những cái chu kỳ nhỏ hơn của nó, ví dụ như là hàng tuần, hoặc là thậm chí nhỏ hơn nữa, nó cũng sẽ có những cái chu kỳ nhỏ hơn. Thậm chí là chúng ta biết rằng khi mình trade mình có những cái bảng biểu đồ tham gia tới từng phút cơ. Tức là cái cảm xúc nó sẽ thay đổi trong cái từng phút, và liên tục những cái thời gian đó nó luôn tạo ra những cái nỗi sợ hãi và luôn tạo ra những cái sự tham lam. Trong cái giai đoạn đó chúng ta phải định vị được rằng cái thị trường, cái cảm xúc chung của thị trường trong cái thời điểm đó là như thế nào. So the market is always moving in towards greed and fear and greed again and fearful and then greed again. So you have to remember it's waves within waves. And if you always think about the market getting overextended, reaching a point of greed, and then when people are selling at a loss in the retracement, it being fearful, you will start to move in flow with the market more. Và khi chúng ta thấy rằng là cái thị trường lúc nào cũng vậy, nó cũng sẽ có tham lam sợ sệt, tham lam sợ sệt, tham lam sợ sệt, liên tục như vậy, như những cơn sóng vậy đó. Và khi chúng ta nắm bắt được cái chu kỳ những con sóng rồi, chúng ta sẽ biết cái cách để mình lướt sóng như thế nào. So key things, the market's moving in waves of fear and greed always, and the market is always turning previous resistance into support or turning support back into resistance. The market is always recycling points of weakness and points of strength in the market over and over again and flipping those things from weak to strong or weak to strong. Các chị biết mà, hiện nay thì chúng ta đều biết luôn là cái biểu đồ nó sẽ có hai mức là mức kháng cự và mức hỗ trợ. Thế thì lúc nào cũng vậy, hai mức này nó sẽ liên tục thay đổi, thậm chí nó đổi chỗ, đổi vị trí với nhau, mức kháng cự và mức mức hỗ trợ. Và khi chúng ta hiểu về hai cái mức này và hiểu về cái thức vận hành của nó, thì chúng ta sẽ biết rõ hơn thị trường nó hoạt động như thế nào. A very good example would be this zone right here near 40,500 or so, where this zone was strong resistance, support. The market changed this level from resistance over here into support over here to go higher. Ở đây ta thấy luôn là cái thị trường đó, cái mức khoảng chừng 40.000 phía dưới này này các anh chị em. Mức 40.000 này là mức kháng cự. Cái mức kháng cự là cái mức đầu tiên nhất, rồi chúng ta sẽ có những cái mức kháng cự là mức kháng cự mạnh nhất, chúng ta sẽ có những mức kháng cự nhỏ hơn, và từ từ từng bước một, những cái kháng cự này nó sẽ ít dần hơn về cái doanh số. So if you can remember those key things, that to look for strength where there was previous weakness, or to look for weakness where there was previous strength. Cái điều quan trọng là chúng ta phải nắm bắt được, chúng ta tìm kiếm cái điểm mạnh của thị trường trong lúc thị trường đang yếu, và chúng ta phải biết tìm cách tìm kiếm cái điểm yếu của thị trường trong lúc thị trường đang mạnh. Now, if you look in here, this was previous weakness, all through here, resistance. Now over here, the market's probably going to try to turn this area into support to continue higher. Ở đây các chị thấy không ạ? Ở đây thấy ba cái vòng tròn màu vàng á, ở một chỗ á, là nó là đỉnh điểm, nó là đỉnh của cái biểu đồ, mà nó là điểm mạnh của nó, bắt đầu nó xuống dần, sau rồi lên một lần nữa nó gặp một cái điểm mạnh lần thứ hai, vòng tròn nhỏ hơn, và tiếp tục thị trường biến động tiếp cho đến khi mà cái vòng tiếp theo nó đã nằm ở cái mức kháng cự. Tức là cái đỉnh của nó ngày hôm nay nó có thể là mức kháng cự của ngày mai. Mức kháng cự mình hiểu là cái mức sàn, là cái giá sàn của thị trường vào ngày mai. And this would be what we call the market creating structure here. We have resistance, a level, a whole zone of resistance through here, and an area where it needs to show support over here. So that's a classic turning support into an area that was previous resistance, or building strength where there was weakness previously. Đó là một cái dùng những cái chiến lược, một cái bài học chúng ta biết rằng là cái cách thức để chúng ta có thể tìm hiểu cái mức kháng cự và mức hỗ trợ, làm sao ta xác định được ngày hôm nay cái đỉnh điểm này, cái giá này là cái mức hỗ trợ, thì ngày mai nó thành mức kháng cự. Ngày hôm nay nó là đỉnh thì hôm nay nó là đỉnh thì ngày mai nó là đáy, và thậm chí có thể ngược lại, ngày hôm nay là đáy thì ngày mai là đỉnh. Thì làm sao mình biết được cái chuyện đó? Now this is a higher time frame structure where I could see this happening on a 4-hour or on a daily. But we're using the same concepts of support and resistance and trend, right? We're using those same concepts on every time frame.
the concepts of support and resistance and weakness and strength, we're using those concepts on every time frame. Ok, và cái ý tưởng về cái kiến thức về cái hỗ trợ và kháng cự hay là điểm mạnh, điểm yếu hay là đáy và đỉnh, nó ứng dụng ở trong tất cả mọi cái khung giao dịch trong cái đợt giao dịch của chúng ta, trong cái việc giao dịch crypto của chúng ta. But something to remember in trading and analyzing the market is that the higher the time frame, the analysis, the more valid the situation would be. Và chính vì vậy chúng ta đều biết điều thế này là cái khung thời gian mà nó càng lớn á, thì cái khả năng mà nó chính xác nó sẽ càng cao. For instance, you see how we spent several days at this level. Now we'll probably spend a few days at this level in here to confirm that level on a higher time frame for the validity to go higher. Thế thì chúng ta thấy rõ luôn là ở cái chỗ ví dụ ngay chỗ này nè, là thấy luôn là chúng ta nó đỡ cái mức thấp như vậy và xuống như vậy trong thời gian vài tuần, trong vài ngày trong tuần, thì mình cũng chưa thể nào xác định được đây là mức đỉnh hay mức đáy. Nhưng khi mình nhìn lại cái sự phát triển biểu đồ của nó thì mình thấy rõ ràng luôn, khả năng nó sẽ tăng trưởng cao khi mình nhìn một mức độ giao dịch về thời gian nó rộng hơn, thì xác định được rằng là nó nằm ở trong cái chu kỳ đang tăng. Now, these are the concepts that we're using here on the higher time frames to analyze continuation of trend or maybe entries for swing entries or longer positions. Thì đây là một cái vị trí mà chúng ta có thể mua vào nếu chúng ta đang giao dịch về giao dịch xen kẽ trong tuần, hoặc là chúng ta có thể dùng để đầu tư. Đây là cái vị trí khá là hiệu quả, một cái mức để mình mua khá là ổn. So if you're looking for an entry or you're looking for a place for the market to turn here on the higher time frames, it would be for a trade that would be held longer. You wouldn't really be looking on the daily or the 4 hour for a day trade or for a scalp trade. Và để mà chúng ta có thể giao dịch về khía cạnh lướt sóng, thì chúng ta sẽ nhìn vào cái khung thời gian là 4 tiếng hoặc là cỡ như vậy, để chúng ta có thể hình dung được là cái mức độ di chuyển của thị trường trong cái thời gian đó như thế nào, để chúng ta có thể đưa ra một cái quyết định về lướt sóng nó chính xác. But it's good to get an understanding of what's happening on all the time frames, because the higher time frames are really what is pushing the market, and the lower time frames are what is playing out in the moment. Chúng ta phải hiểu luôn là những cái khung thời gian lớn á, là những cái khung thời gian ta xác định được cái hướng đi của thị trường, trong khi những cái khung thời gian nhỏ đó thì nó chỉ cho ta biết là thị trường đang biến động ngay giai đoạn đó như thế nào thôi, nó không xác định được là cái hướng di chuyển của thị trường tăng hay giảm. So we want to understand what's happening on the higher time frames. So that's going to kind of be like the tide, right? We don't want to go against the tide. We want to understand what's happening on the higher time frames that is creating the conditions that we're looking at for today or for tomorrow. Và chúng ta phải hiểu rằng là cái thị trường nó cũng như cơn sóng vậy đó, mình phải nắm bắt được cái cơn sóng đó, phải hiểu rằng cái cơn sóng nó sẽ như thế nào, để từ đó mình mới có thể mình nắm bắt được nó và mình đưa ra những cái đợt lướt hiệu quả và chính xác. So we would use the higher time frames to analyze the market for longer positions. Okay. When we're using the lower time frames, we're going to use the same concepts, but for trades that could play out within a few hours or maybe a day, for smaller time frame to hold the trade. Thế thì khi mà chúng ta nhìn vào những cái khung thời gian lớn á, thì chúng ta biết rằng đó là cách thức để chúng ta xác định hướng đi của thị trường, để chúng ta tham gia đầu tư. Đầu tư có nghĩa là giữ đó và chờ nó tăng và không quan tâm gì thị trường hết. Nhưng mà khi chúng ta đã liên quan đến việc là trade, là hay lướt sóng hay giao dịch, thì chúng ta phải quan tâm đến những khung thời gian nhỏ hơn để chúng ta có thể thực hiện và chốt cái lệnh đó trong 1 hoặc 2 giờ sắp tới, hoặc cao lắm là 1 ngày. And we have different strategies and tools and methods to identify if the market is going to go up or down for the day or for the next few hours. But reading those breaking points in the market always comes down to understanding the same concepts of the market
getting resistance and support and flipping those things over and over. Và ở đây chúng ta có những cái chiến lược cũng như cái cách thức để hướng dẫn cho các anh chị em những cái công cụ hướng dẫn phân tích và có thể suy đoán được là cái hướng đi của thị trường trong thời gian ngắn sắp tới, trong vòng 2-3 tiếng tới, trong vòng thời gian khoảng một ngày tới, nó sẽ đi vào cái theo chiều hướng nào. Nhưng mà chúng ta phải hiểu về cái concept, một cái ý tưởng rằng là gì ạ? Là cái hỗ trợ và kháng cự, hai mức độ này nó sẽ luôn luôn liên tục thay đổi vị trí với nhau. Đỉnh ngày hôm nay có thể là đáy của ngày mai, và đáy của ngày hôm nay có thể đỉnh của ngày mai ha. Mình luôn nhớ cái này. Now, we've made strategies that are very simple to read the market. Like we're trying to break the market down into the simplest form as possible to say the market either has support or resistance. And when that support or resistance breaks, there is a moment of impulse in the market that we identify that point in time in the market. Và khi chúng ta nói về cái sự kháng cự hay là hỗ trợ hay là kháng cự, thì mình phải hiểu rằng kháng cự ở đây không phải là thiên hạ bỏ cục tiền đó quăng đó xong rồi cái chờ nó xuống là hứng đâu, không phải đâu. Nó chỉ là một cái mức độ mà người ta đang đặt cái giá trị về cái đồng tiền người ta trong mức độ thời điểm đó, trong một cái khung thời gian đó, và cái khoản này hoàn toàn có thể bị thay đổi. Ngày hôm nay người ta có thể mua và ngày sau người ta sẽ đổi lệnh hình bán, một vài click là xong. Nó cũng không phải là cái điều để chúng ta có thể tin tưởng một cách tuyệt đối. Chúng ta chỉ biết rằng là nó sẽ là như vậy và mình cân nhắc cách thức, cái chiến lược của mình. So think about it like this. We're always looking for the same thing to happen in the market. We're looking for, in this situation here, we can see the market had support at these 2 points. And when that support got broken here, the market moved down. Ở đây mình thấy luôn là hai cái đáy của cái hình này ở ngay cái chỗ khoanh tròn á, người ta là điểm hỗ trợ. Điểm hỗ trợ này có 2 điểm hỗ trợ, nghĩa là nếu như cái 2 điểm hỗ trợ này mà nó bị phá đi thì giá của đồng tiền hay là giá của thị trường nó sẽ đi xuống. And if the market were to come like this back up, we would be seeing the market turn that same level into support after breaking a resistance. Và nếu như nó cũng giống như vậy nhưng mà thị trường lại đi ngược hướng lên, không phải là đi xuống, không phải là cái đường cuối cùng nó không phải đi xuống mà là đi lên, thì rõ ràng luôn là thị trường á, đang có hướng đi lên và đang tăng trưởng. So the market is always breaking little levels every day that create opportunities between the level it breaks and the next level it wants to go to. Thì rõ ràng luôn thấy là thị trường luôn luôn tạo ra những cái sự biến động như vậy để thấy rằng là giá cả tăng và giảm, thị trường đang lên và xuống. And that's where the scalper strategy really helps to capitalize on that, especially with the original algorithm here. Và đây là cái lúc mà những cái công cụ về lướt sóng nó hỗ trợ chúng ta đây. Đây chính là lúc công cụ lướt sóng nó đưa ra chúng ta biết về những cái điều mà chúng ta cần phải biết. Now we've tried to make this as simple as possible for people that are just learning how to, play in these markets, to just follow the instructions on the screen. Và chúng tôi sẽ tìm cách để mà làm cho cái thông tin này nó đơn giản nhất trong khả năng có thể đơn giản, để tất cả chúng ta, những người mới biết tham gia vào thị trường này, có thể hình dung được, có thể mường tượng được cái thị trường như thế nào và chúng ta cần hành động như ra làm sao. The way that this works is that there's a strategy, there's an algorithm that is running and scanning the market for us and telling us where the market could potentially break. Ở đây có những cái thuật toán để mà nó đang quan sát thị trường và nó sẽ scan thị trường này. Nó có thể phán đoán được rằng là ở điểm nào, ở mức độ nào thì thị trường sẽ bị vỡ, cái mức kháng cự, cái mức hỗ trợ sẽ bị vỡ và thị trường sẽ đi xuống. And when that opportunity arises and when the algorithm senses a possible setup, we have our educator team come in here and basically clarify the level for you and give you the details of the setup right here on the chart. Và khi mà thị trường nó đưa ra những cái
những cái thông điệp như vậy thì một số những cái người educator họ sẽ vào đây, họ sẽ xem xét thị trường, họ sẽ phân tích thị trường và họ sẽ đưa ra cho chúng ta những cái phán đoán thị trường về cái mức độ tăng trưởng, và đưa cho chúng ta những cái khả năng có thể xảy ra để chúng ta ra lệnh một cách hiệu quả. And I feel like that's why this is probably one of the most effective strategies that we have, because it's a combination of using the computer algorithm to scan the market for us, and then having our educators with experience come in and explain the level with clarity in the setup. Thế thì rõ ràng đây là một cái sự kết hợp rất là hiệu quả giữa máy tính và trí tuệ, kinh nghiệm của con người. Máy tính thì nó sẽ làm một cái việc, nó đưa ra những thuật toán và nó scan thị trường để biết rằng trong những thị trường là thị trường nào là phù hợp trong giai đoạn này để có thể tham gia vào những cái đợt giao dịch. Và tiếp theo thì những cái người mà đã có kinh nghiệm, những trader, những educator, những người giáo dục đã có kinh nghiệm, họ sẽ vào, họ sẽ phân tích thị trường trong giai đoạn đó để họ xác minh xem là có nên vào hay không, có nên vào lệnh hay không, có nên xuống lệnh hay không, và một cách rất rõ ràng để chúng ta hiểu rằng là đó là lúc mình xuống lệnh mua hay là mình xuống lệnh bán. So this is a combination of, the best of both worlds. It's the algorithm, the program running, scanning the market with the human intervention as well to make it clear, because there's a lot going on behind the scenes here that define these levels. Và lý do tại sao là kết hợp giữa hai cái là cả trí tuệ nhân tạo và trí tuệ con người là bởi vì đơn giản nằm ở chỗ là chúng ta cần phải có kinh nghiệm nữa. Chúng ta phải thấy được thị trường và chúng ta phải, máy tính nó chỉ scan thị trường cho biết khúc nào là nó hiệu quả để mình ra lệnh thôi, xuống lệnh thôi. Nhưng mà đối với kinh nghiệm của con người, của trí óc con người trong những đợt giao dịch thì người mới biết được là với cái mức độ này thì mình nên ra lệnh như thế nào cho nó hiệu quả. So let's look at this last sell setup from 9 hours ago. This is the candle here where the sell came in. This level where it broke, and this candle here is where the trade confirmed the sell once the level broke. Ở đây là khi mà chúng ta thấy luôn là cái lệnh mua và lệnh bán nó xảy ra rất là nhanh chóng, mua và bán sẽ rất là nhanh chóng, bởi vì khi đó hệ thống họ phán đoán rằng là cái việc mất đi thế kháng cự và thế support này sẽ sớm xảy ra thôi. Thành thử ra nó sẽ ra một lệnh mua và lệnh sell gần với nhau. The biggest thing to remember when using a tool and a strategy like this is once you see the setup, wait for the market to show itself to you. You don't have to act instantly. As you can see here, there was a good hour before this actually broke and confirmed. Thế thì khi chúng ta gặp những cái sự biến động như vậy hay những cái scan mà nó ra tín hiệu như vậy, chúng ta cần phải rất thận trọng để quan sát thị trường, xem thị trường tiếp theo sẽ đi như thế nào. Ví dụ như ở ngay cái chỗ vòng tròn này, thấy rõ ràng luôn là ở cái mức giá này, khi mình nó xuống như vậy thì rất nhiều người họ đã định nghĩ rằng là nó sẽ tăng và họ chuẩn bị mua, nhưng mà không phải, nó còn xuống nữa. But why this level, right? Why this level? I want to show you why the educator chose this level as the breaking level to confirm, because it was at this level right here that the market broke its trend that it was riding on. And this was a level right here of support that back here was previously resistance. Here, resistance there, support here. Once the trend is broken, this is the confirmation candle. Ở đây mình thấy không ạ? Ở đây mình thấy luôn là đây là mức đầu tiên, nứt phía trước khi mà cái việc những cái nến đỏ nó xảy ra đó, thì cái mức mà cái vòng tròn đó nó là cái mức kháng cự. Và khi cái thị trường nó bị phá vỡ đi và thị trường nó còn bị mất đi cái thế cân bằng và giá nó tụt xuống, thì cái chỗ kháng cự đó nó trở thành một cái chỗ support, trở thành một cái chỗ mà hỗ trợ. So this is how you would analyze the market to choose that level. Okay? Like I was talking about on my charts here, how the market creates certain structure that you identify for the break and the opportunity. That's what we see going on here, but we're making it so simple for you by just identifying the level to tell you the level that you need to watch to break. Và bởi vì đây, nếu mình phân tích theo kiểu này á, thì nó sẽ rất là
là khó đối với một số anh chị em là người mới chưa biết về cái này. Thành ra chúng tôi sẽ tìm cách để mà nó sẽ đơn giản hóa tất cả mọi việc để làm sao cho những người mới họ có thể một cách đơn giản nhất có thể hiểu được cái thị trường nó như thế nào và cần phải hành động ra làm sao. So all of this analysis of determining the level we want to see break is all done for you when you come here and you see that there's just a label telling you sell or buy and a level that needs to break. So all you have to do really is understand the simple concepts of what's going on here and wait for it to happen. Và chính vì vậy khi chúng ta mới vào đây với những cái chiến lược và những công cụ mà của Academy chúng ta thì chúng ta sẽ biết được đối với những cái mức độ mà chúng ta tham gia, chúng ta sẽ cần phải hành động gì, chúng ta sẽ mua và bán như thế nào, và ở một cái mức mà thị trường có thể có tín hiệu thị trường có thể bị chuẩn bị phá vỡ thế cân bằng hay là chuẩn bị phá vỡ cái mức độ hỗ trợ thì chúng ta phải chờ đợi để chúng ta xem những cái lệnh tiếp theo cần làm là gì. Đừng vội vàng tham gia vô trong giai đoạn này, trong giai đoạn mà nó tạo ra những cái tín hiệu giống như vậy. It's important to wait for it to happen because like any other algorithm, sometimes it calls false positives, which would be levels that get called like a buy right here, where it never confirms. So where the buy comes through right here, the level that would have to break would have to be about this level right here. If the level doesn't break, there's no trade. So you have to wait for it to confirm. Ở đôi khi thì trong cái vấn đề là giao dịch đôi khi chúng ta xảy ra những cái trường hợp đó là cái lệnh mình đặt mua nó không có xử lý và nó vẫn treo ở đó, bởi vì lý do là nhiều lý do lắm. Ví dụ như khối lượng giao dịch người bán không đủ để ta thực hiện cái lệnh đó, nó sẽ treo, và chính vì nó sẽ không ghi có và nó sẽ không ghi trên cái nến này, dẫn cái việc là cái thông tin mà người ta đưa ra đôi khi mình đặt cái lệnh ngay chỗ đó nhưng mà mình lại không mua được. Thì những chị em nào mà trading lâu năm sẽ biết cái việc đó. Chính vì vậy chúng ta phải đôi khi những lúc mà xảy ra cái chuyện này chúng ta phải chờ đợi cho đến lúc mà thị trường nó đỡ phải biến động thì khi đó chúng ta mới có thể đưa ra được những cái giao dịch nó hiệu quả. So this is identifying the potential opportunity for the breakout and the educators defining the level that needs to confirm that breakout. Like I said, if it doesn't confirm, there's no trade. If it confirms, then there's a certain way that we like to trade it. Chính vì vậy khi mà chúng ta có những cái lệnh ở đây mà cái lệnh nó được xác minh thì chúng ta đảm bảo rằng là mình có thể giao dịch được. Nhưng mà cái lệnh mình đặt ở đó mà nó chưa xác minh gì hết, nó chưa có chốt lệnh, nó chưa có xử lý cái lệnh đó thì rõ ràng luôn thị trường nó chưa có ổn định để chúng ta có thể tiến hành đặt những cái lệnh giao dịch của chúng ta. And that way that we like to trade it, or this is the strategy that I find is the most effective, is that once you wait, let's look at this sell. Once you wait for the breaking candle and you see that this candle is going to close that 15-minute past the break, you're looking to sell anywhere in this candle. And you're looking for your stop loss to be below the base of that candle. And you're looking for 300, 600, and 900 pips. This one went 2,000 pips. Ok, ở ngay ở mức độ này chúng ta thấy rõ luôn là khi mà cái nến nó đang xuống ở mức độ dưới mức độ phá vỡ rồi đó thì chúng ta nên đặt cái stop loss ở ngay cái vị trí này, bởi vì đôi khi nó sẽ lên trở lại nhưng mà đừng có tham mà mong rằng nó sẽ tăng ở mức độ vượt qua mức độ khi nó sẽ còn xuống nữa. Thì stop loss đặt ở chỗ ở phía dưới cái nến đỏ đầu tiên sau cái mức cái độ mà cái đường ngang kẻ về cái mức phá vỡ thị trường đó thì chúng ta nên đặt một cái stop loss ở ngay chỗ đó, bởi vì nếu không thì mình sẽ mất khá nhiều từ một khoản mà hồi nãy anh tính ra là khoảng chừng mười mấy nghìn. The biggest thing is to split your risk into 3 positions. That's what we would like to do, because if you split your risk into 3 positions, if after it moves 300 pips, you can take 300 pips. But very important, once you book profit, move the rest of your orders to break even. So that way there's no loss. If you pulled money out of the market, get back to break even on the rest of your orders. Thì cái việc quan trọng của chúng ta là khi chúng ta tham gia vào cái giao dịch đó, chúng ta phải có ít nhất là 3 cái lệnh, 3 lệnh đặt ra hoặc là 3 cái gói mua với những cái giá khác nhau, và chúng ta luôn luôn có mục tiêu là gì? Làm sao hoàn vốn
trong thời gian sớm nhất, là làm sao mà hoàn được cái vốn đầu tư, cái tiền mua trong thời gian sớm nhất. Có nghĩa là khi mà chúng ta thị trường nó tăng thì chúng ta phải phải giảm, phải tăng, phải di chuyển cái mức stop loss của mình về cái giá mà mình mua, để làm sao mà cho cái việc giao dịch của chúng ta nó gần như là rủi ro thấp nhất. Try to keep your stop loss 1-to-1 with your first take profit. So if your first take profit is 300 pips, your stop loss should be about 300 pips. But always try to use the base of the candle as the place where you want to hide your risk. Và chúng ta phải nhớ một điều này là khi mà chúng ta tăng trưởng lợi nhuận là khoảng chừng là ví dụ 300 bit chẳng hạn, thì chúng ta bit ở đây là đừng nghĩ bit 300 bit đơn vị nhỏ nhất của bit đó, khoảng chừng 300 bit, thì chúng ta sẽ di chuyển cái stop loss của mình lên ở mức độ mà lỡ như thị trường biến động nó về là cái mức đầu tiên của mình thì mình cũng không có mất tiền, mà mình sẽ cắt lời ở ngay cái chỗ 300 đó. Và đó là một cái cách thức để chúng ta có thể kiểm soát được cái rủi ro của chúng ta. Bên cạnh đó hãy đặt cái chân cái nến này nè, lúc nào vậy quan sát cái chân của những cái nến này và đặt cái stop loss ở khoảng mức ở những cái chân của cái nến đó. Now remember, this is a scalping tool or a day trading tool. So this is telling you to just, once you enter the market, to just, once the market moves in your favor, take your profit, take your profit, take your profit, and be done. Wait for the next setup. Và mình nhớ ha, đây là một cái công cụ để chúng ta đi lướt sóng. Lướt sóng nghĩa là gì? Lướt sóng nghĩa là khi mà thị trường mình mua rồi, ra lệnh rồi, thị trường tăng trưởng một chút, chúng ta đặt stop loss, kéo stop loss lên, kéo cái mức độ bán lên, rồi cứ như vậy để mà thị trường nó có quay trở lại thì chúng ta cũng sẽ nhận được cái mức lợi nhuận của chúng ta. Và đừng có tham lam để mà chờ nó lên nữa. Mình đang trading mỗi ngày, hàng ngày, ngày nào cũng trade, mà chu kỳ lặp lại liên tục mỗi ngày như vậy, nên mỗi ngày lời ít thôi, một chút xíu thôi, nhưng mà chúng ta vẫn đảm bảo rằng cái nguồn lãi của chúng ta nó cộng dồn sẽ rất lớn. I think the biggest thing to remember when you're using this is also that now that this called a sell here, this is not looking for another sell. It's not going to call another setup until it finds a buy. It doesn't work like sell, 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 sell. It looks for a sell and then it looks for a buy. It looks for a sell and then it looks for a buy. Và nhớ cái nhìn vào công cụ này nè, những công cụ này lúc nào nó cũng sẽ có một cặp mua và bán, không có bao giờ mà có cái chỗ nào mà bán không, hay lúc nào cũng sẽ mua và bán. Khi mà nhìn thấy là có mua thì sẽ có bán, và nếu mà đã thấy cái bán rồi thì coi như là cái chu kỳ của cái cặp đó nó đã qua rồi, đừng có quan tâm nữa. So understanding that somewhere over here within the next few hours or some point today, this could probably call another buy setup. Ví dụ như đây tôi tin rằng khoảng chừng một thời gian sắp tới thôi, trong tương lai chúng ta sẽ có một cái setup mua bán nó nằm ở ngay cái khúc này. And understanding where this is where it comes, this is where understanding all of the time frames and the multiple time frame analysis and the trend, this is where it can help you utilize these scalper tools to kind of understand where your entries are for other things as well. Và khi ta hiểu về cái công cụ này, chúng ta sẽ hiểu được rõ nét hơn về cái giao dịch lướt sóng là như thế nào, và cách thức mà chúng ta có thể áp dụng nó trong cái việc giao dịch hàng ngày của chúng ta. And I don't want that to sound confusing. I want you to understand that this tool is going to call a buy for us here in the next day or so, probably, right? But where we're at in the market is at the bottom of this retracement. So the next buy that gets called on the scalper somewhere in here could be the entry for a much larger target. Thì ta hiểu thế nè, ở đây tôi không có muốn làm cho các anh chị em bị bối rối đâu, bị nhức đầu đâu. Mình nói đơn giản là cái công cụ này nó sẽ cho chúng ta những cái cách thức để chúng ta có thể lướt sóng. Mình nhớ như mình lướt sóng có nghĩa là mình giao dịch hàng ngày và cái khung thời gian rất là ngắn, mình mua và mình thể bán trong thời gian rất là ngắn sắp tới. Ở đây cái việc chúng ta mua ngày hôm nay á, chúng ta có thể nhìn thấy rằng là cái giá mua này nếu mà đặt trong tương lai, một tương lai nào đó, thì nó có thể là một cái giá
trong thời kỳ nó đi xuống thì nó là giá không hợp lý, mà trong thời kỳ đi lên thì nó là giá quá tuyệt vời. Nhưng mà mình không theo nhắm vào hướng đó, mình nhắm vào cái chuyện là mình đang lướt sóng với cái công cụ này. So if you think about it like this, here I'm showing the 4-hour time frame on the left and the 15-minute time frame on the right. And if you think about it like this, somewhere on this 4-hour chart, I'm looking for support to show and the market to go higher. Okay. Ok, ở đây chúng ta thấy luôn là cái ví dụ về một bên á, là cái giao dịch về khung thời gian 4 giờ, một bên là khung giao dịch khung thời gian 15 phút. Thì chúng ta sẽ thấy luôn ở đây ở mức 4 giờ thì tôi đang tìm kiếm ở cái mức độ hỗ trợ để tôi có thể chia sẻ cho chị thấy đây. And that entry that I'm looking for here on the 4-hour, I may actually be able to get a confirmation on that entry on the 15-minute from the scalper. Thế thì ở cái mức độ mà kháng cự này tôi đặt ra một cái giá mua ở mức độ kháng cự trong mức 4 giờ, đôi khi nó sẽ được chốt lệnh confirm vào cái khung 15 phút trong cái đợt giao dịch ở mức độ nhỏ hơn. Because if I get a scalper entry somewhere over here in the next couple hours, that could be my entry I'm looking for on my 4-hour time frame. And those buys in there may be good for a scalp, but they may be also good to hold for much higher prices. Nói một cách khác là đôi khi chúng ta nhìn vào khía cạnh này, chúng ta đặt một cái lệnh vô tình may mắn mình dính được cái lệnh đó, thì cái lệnh đó nó có thể gọi là nó tốt cho cái việc chúng ta trade hàng ngày, và thậm chí nó cũng có thể tốt nếu như chúng ta cứ để đó và chờ cho nó tăng giá trong tương lai, hoặc là mua và giữ đó. So you can approach this from different ways. Once you want to fully understand these markets, you can trade them for the trade for today or for tomorrow, or understand where to place yourself in the market for the next week. Chính vì vậy khi mà chúng ta hiểu thị trường rồi, chúng ta sẽ có thể nắm bắt được rằng là cùng với cái cách đặt lệnh như vậy, cùng với cái giá chúng ta mua như vậy, thì chúng ta sẽ nên ứng dụng thế nào, chúng ta sẽ nên đối xử thế nào với cả cái tài sản chúng ta đang có, mình mua mình bán trong thời gian vài khung giờ sắp tới, hay là mình sẽ giữ nó, bởi vì mình thấy rằng là trong một tuần tới mình đảm bảo khả năng rất cao là giá của nó sẽ tăng trưởng rất lớn. So if you're just starting out using these strategies, I think a really good place to start is with the scalper, because the scalper is identifying the levels for you. The analysis is already baked into what you see here on the screen, and you just have to basically wait to follow the instructions. Và phải nói luôn là nữa, sau khi chia sẻ xong thì tôi nghĩ rằng là cái ứng dụng và cái phương pháp lướt sóng nó sẽ phù hợp với tất cả chúng ta. Bởi vì sao ạ? Bởi vì cái lướt sóng này đơn giản, nó ra và tín hiệu để mình biết luôn là khi nào mình nhập lệnh, khi nào mình chốt lệnh, khi nào mình xuống lệnh, khi nào mình cần phải tham gia vào thị trường. Và nó cũng dễ dàng để chúng ta có thể dễ hiểu hơn trong cái mức độ giao dịch, đặc biệt là nếu đối với những người nào mà họ đã biết phân tích thị trường rồi thì nó càng dễ dàng hơn nữa. And then put these concepts from these lower time frame strategies, put these concepts together with what you see in Swipe Coin and what you see on the Go Live. Because, and I'll leave you with this analysis that I have with Bitcoin here, that whatever entry comes next on the scalper may very well be the entry that I'm looking for the market to go towards 70,000. Và có thể nói luôn rằng là tôi có thể kết thúc bằng một cái sự phân tích về đồng Bitcoin trong tương lai. Thì sắp tới đó chị thấy là cái mức độ mà mua đó, hay là cái thông tin về việc mua hay là enter hay là vào thị trường hay là vào lệnh đó, nó sẽ ở cái mức nào đi chăng nữa thì tôi phán đoán và tôi nghĩ rằng, tôi thấy rằng là có khả năng Bitcoin nó sẽ tăng lên ở mức 70.000. So when the scalper calls another buy and it confirms, play it for the scalp, take the profit when it's there, but it might be good to hold a couple positions to see if this thing wants to start to run much higher. Chính vì vậy khi mà chúng ta nhận được những cái lệnh sắp tới về cái việc là lướt sóng đó, thì mình lướt ha, cũng có thể lướt, nhưng mà nhớ đừng có lướt nhiều quá, mà chúng ta cũng có khả năng là mình nên giữ lại một ít, nắm một ít
để chúng ta có thể chờ đợi những cái kết quả lớn hơn của giá trị đồng Bitcoin trong tương lai. All right, so I'm going to have to go ahead and stop it there. I have another call actually that started a Ok, couple minutes cái ago bài học here. ta hôm nay là như vậy ha. Tôi bây giờ tôi phải sang một cái phòng Zoom khác, có một cái buổi nói chuyện khác. Cảm ơn các anh chị đã lắng nghe rất là nhiều.